Tháng 11 năm 2023, cộng đồng mạng rúng động trước thông tin một thành viên của tứ đại gia tộc Cô Cang thiệt mạng trong một vụ tai nạn máy bay trực thăng. Người được cho là đã tử nạn, Bạch Anh Lan, từng là nữ thần thiện nguyện nổi tiếng ở vùng biên giới Trung Quốc, Myanmar. Nhưng chỉ một tháng sau, sự thật chấn động được phơi bày. Bạch Anh Lan vẫn còn sống và vụ tai nạn kia thực chất chỉ là một màn kịch. Tệ hơn nữa, cô ta nằm trong danh sách 10 đối tượng bị Bộ Công an Trung Quốc truy nã vì tội lừa đảo xuyên biên giới. Con đường từ thiên thần đến ác quỷ của Bạch Anh Lan không chỉ là bi kịch của một cá nhân sa ngã, đó là một phần nổi của một tảng băng tội ác, nơi buôn người, lừa đảo và mổ cướp nội tạng đã trở thành một ngành công nghiệp đen tối, được thao túng bởi những kẻ đứng sau cái danh tứ đại mỹ nhân miền Bắc Myanmar. Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Trước khi đi sâu vào vụ án rúng động hôm nay, đừng quên bấm like và subscribe kênh nhé. Sự ủng hộ của các bạn là động lực để chúng mình tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng. Xin chân thành cảm ơn. Để hiểu rõ con đường tội ác của Bạch Anh Lan, chúng ta cần quay ngược thời gian, tìm hiểu về gia tộc quyền lực và người cha đầy thế lực của cô ta, Bạch Sở Thành. Bạch Sở Thành vốn là một cận vệ trung thành của Bành Gia Thịnh, nhân vật cộng cán, từng giữ vai trò quan trọng trong chính trường Myanmar và được đào tạo bài bản tại Trung Quốc. Sau khi rời khỏi tổ chức, Bành Gia Thịnh chuyển sang hoạt động buôn bán ma túy và nhanh chóng phất lên. Nhờ tiềm lực tài chính dồi dào cùng tham vọng lớn, Bành Gia Thịnh thành lập đội quân riêng, chiếm đóng Cô Cang và biến vùng đất này thành vương quốc tự trị, nằm ngoài tầm kiểm soát của chính quyền trung ương Myanmar. Cô Cang là một vùng lãnh thổ rộng khoảng 2.000 km2, nằm sát biên giới tỉnh Vân Nam Trung Quốc và là đặc khu số 1 của bang San, Myanmar. Vị trí địa lý hiểm trở, cộng với sự đa dạng sắc tộc từ hàng chục nhóm dân tộc thiểu số, đã khiến miền Bắc Myanmar trở thành một điểm nóng về an ninh. Chính phủ Myanmar vốn phải đối mặt với nhiều cuộc xung đột nội bộ, gần như bất lực trong việc kiểm soát các nhóm vũ trang tại đây. Vì vậy, khi Bành Gia Thịnh chiếm đóng Cô Cang, chính quyền trung ương chỉ đưa ra một yêu cầu duy nhất: không được buôn bán ma túy để tránh gây căng thẳng với các quốc gia láng giềng. Bành Gia Thịnh chấp thuận thỏa thuận này, không thể tiếp tục con đường cũ. Ông ta chuyển sang kinh doanh sòng bạc và nhanh chóng biến Lão Nhai, thủ phủ của Cô Cang, thành một thiên đường cờ bạc, thu hút con bạc từ khắp nơi đổ về. Chỉ sau vài năm, đế chế sòng bạc của Bành Gia Thịnh phất lên mạnh mẽ. Ông ta không chỉ củng cố quyền lực bằng tài chính, mà còn thành lập một lực lượng vũ trang riêng mang tên Liên minh quân. Qua đó chính thức trở thành ông trùm tuyệt đối của Cô Cang. Tuy nhiên, sự thịnh vượng này không dành cho tất cả. Dưới trướng Bành Gia Thịnh, sự bất mãn bắt đầu âm ỉ lan rộng. Những kẻ từng kiếm bộn tiền từ buôn bán chất cấm giờ đây cảm thấy tiếc nuối thời kỳ tiền vào như nước. Dù Bành Gia Thịnh chiếm phần lớn lợi nhuận, số tiền chia lại cho đám tay chân vẫn đủ để chúng sống vương giả. Nhưng khi chuyển sang kinh doanh sòng bạc, nguồn lợi nhuận khổng lồ này gần như chỉ rơi vào tay gia tộc họ Bành, khiến những thuộc hạ trung thành trước đây giờ chỉ còn được hưởng phần thừa. Sự bất mãn ngày một lớn dần, trở thành mồi lửa cho những toan tính phản bội. Trong số các thuộc hạ thân cận nhất của Bành Gia Thịnh, 3 cái tên nổi bật nhất là Bạch Sở Thành, Ngụy Triều Nhân và Lưu Quốc Tỷ. Trong đó, Bạch Sở Thành, cha của Bạch Anh Lan, được xem là nhân vật quyền lực số 2 ở Cô Cang, đã theo Bành Gia Thịnh từ những năm 1960. Không chỉ giỏi võ nghệ, Bạch Sở Thành còn là kẻ đầy mưu mô và tham vọng. Chính lòng tham và sự bất mãn này đã thúc đẩy Bạch Sở Thành bí mật liên hệ với chính phủ Myanmar, những kẻ từ lâu luôn muốn kiểm soát hoàn toàn Cô Cang và xóa bỏ tình trạng tự trị của vùng đất này. Rạng sáng ngày 8 tháng 8 năm 2009, Cô Cang chìm trong biển lửa khi quân đội chính phủ Myanmar bất ngờ phát động một cuộc tấn công quy mô lớn. Bành Gia Thịnh hoàn toàn bị động trước đòn đánh phủ đầu, vội vàng tổ chức lực lượng kháng cự. Tuy nhiên, mọi chuyện đã quá muộn. Ngoại trừ một số ít binh lính trung thành với gia tộc, phần lớn lực lượng vũ trang dưới quyền Bạch Sở Thành và các chỉ huy khác đã âm thầm đầu hàng. Bành Gia Thịnh bị chính những người thân tín nhất phản bội. Sự kiện này về sau được gọi là sự kiện 88, đã chấm dứt hoàn toàn quyền tự trị của Cô Cang. Bành Gia Thịnh cùng gia đình và hơn 700 binh lính tháo chạy sang Trung Quốc trước khi quay trở lại miền Bắc Myanmar, bắt đầu cuộc chiến du kích kéo dài suốt nhiều năm. Cuộc đảo chính thành công mở ra một kỷ nguyên mới cho Cô Cang với sự trỗi dậy của 4 tân đại gia: Bạch Sở Thành, người được chính phủ bổ nhiệm làm chủ tịch khu tự trị Cô Cang, cùng Ngụy Triều Nhân, Lưu Quốc Tỷ và Lưu Chính Tường, một nhân vật ngầm ủng hộ chính quyền Myanmar. 4 người này nhanh chóng chia nhau quyền lực, kiểm soát toàn bộ những ngành kinh tế béo bở tại Cô Cang, từ sòng bạc, khai thác khoáng sản cho đến ngành công nghiệp bán hoa.
Khi những ông trùm mới củng cố vị thế, thế hệ con cháu của họ cũng dần bước lên vũ đài chính trị. Trong số các con của Bạch Sở Thành, 2 trai, 4 gái, Bạch Anh Lan, hay còn gọi là Nhị Tỷ, nổi bật hơn cả nhờ nhan sắc hơn người và sự xuất hiện dày đặc trong cộng đồng người Hoa tại Myanmar. Cô ta trở thành gương mặt đại diện của gia tộc họ Bạch. Mặc dù Cô Cang chỉ là một vùng đất nhỏ, nhưng các thủ lĩnh quân phiệt ở đây đều là những kẻ đầy tham vọng. Họ hiểu rõ rằng Cô Cang là miếng mồi ngon trong mắt nhiều thế lực và quyền lực mà họ đang nắm giữ vô cùng mong manh, có thể bị lật đổ bất cứ lúc nào. Chính vì vậy, việc xây dựng một hình ảnh chính quyền có trách nhiệm được cộng đồng quốc tế công nhận trở thành chiến lược sống còn. Bạch Anh Lan được giao phó trọng trách đánh bóng hình ảnh gia tộc. Cô ta khéo léo dựng lên một vỏ bọc hoàn hảo, một tiểu thư danh gia vọng tộc, xinh đẹp, nhân hậu và tích cực tham gia các hoạt động từ thiện. Bạch Anh Lan không ngần ngại chi ra 350.000 nhân dân tệ, khoảng 1,2 tỷ đồng, chỉ riêng tiền mừng tuổi trong tiệc sinh nhật của mình để quyên góp cho một trại trẻ mồ côi ở Cô Cang. Hình ảnh cô ta thường xuyên thăm hỏi giúp đỡ người nghèo xuất hiện tràn lan trên các phương tiện truyền thông. Đặc biệt là đài truyền hình MKK, kênh truyền thông thực chất nằm dưới sự kiểm soát của gia tộc họ Bạch. Chính MKK đã phong cho cô danh xưng nữ thần thiện nguyện, góp phần củng cố hình ảnh đẹp đẽ, đầy lòng trắc ẩn của Bạch Anh Lan trong mắt công chúng. Bên cạnh các hoạt động từ thiện, gia tộc họ Bạch còn sở hữu tập đoàn Bách Thắng, một tập đoàn bề ngoài hoạt động đa ngành, từ xây dựng đến công nghệ và tích cực hưởng ứng sáng kiến vành đai vào con đường của Trung Quốc. Nhưng ẩn sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy, Bách Thắng thực chất là bình phong cho những hoạt động phi pháp, bao gồm đánh bạc, buôn người và dịch vụ bán hoa, mang lại nguồn lợi nhuận khổng lồ cho gia tộc. Bạch Anh Lan giữ một vị trí quan trọng trong ban lãnh đạo của tập đoàn Bách Thắng, đồng thời là chủ tịch công đoàn Bailey, doanh nghiệp do chính cô ta thành lập. Trong bối cảnh đó, ngành công nghiệp cờ bạc tại Đông Nam Á đang trải qua những biến động lớn. Từ năm 2019, khi Myanmar chính thức cho phép người nước ngoài đầu tư vào lĩnh vực sòng bạc, quốc gia này nhanh chóng trở thành thiên đường của các tổ chức lừa đảo và đánh bạc trực tuyến. Dưới áp lực từ các chiến dịch trấn áp tội phạm của Trung Quốc, Philippines, Campuchia và Thái Lan, hàng loạt nền tảng cho vay ngang hàng, P2P và các website lừa đảo đã dịch chuyển hoạt động sang Myanmar, nơi có hệ thống pháp luật lỏng lẻo và đầy rẫy kẽ hở. Nhận thấy cơ hội lớn, 4 gia tộc quyền lực tại Cô Cang nhanh chóng thiết lập những khu lừa đảo quy mô lớn. Ban đầu, nguồn nhân lực chủ yếu được tuyển dụng từ người dân địa phương. Tuy nhiên, khi quy mô mở rộng, nhu cầu nhân lực gia tăng, Bạch Anh Lan đã nghĩ ra một chiêu bài mới: tuyển dụng qua mạng. Cô ta liên tục đăng tải những video với giọng điệu ngọt ngào, quảng bá Cô Cang như một miền đất hứa, nơi tiền rơi đầy đường, đồng thời đưa ra những lời hứa hấp dẫn về mức lương khủng tại tập đoàn Bách Thắng và Tân Bách Lợi. Đại Hồng, một công nhân nhà máy gia công tại Đông Quán, Trung Quốc, là một trong vô số nạn nhân sập bẫy trước màn kịch tinh vi này. Sau khi nhà máy phá sản do ảnh hưởng của dịch bệnh, Đại Hồng rơi vào cảnh thất nghiệp, chật vật mưu sinh. Giữa lúc đang tuyệt vọng tìm kiếm cơ hội mới, anh nhận được một video tuyển dụng do Bạch Anh Lan trực tiếp quảng bá, được gửi đến từ một người cùng quê, tạm gọi là A. Trong video, Bạch Anh Lan xuất hiện với vẻ ngoài sang trọng, giọng điệu tự tin và đầy thuyết phục. Cô ta vẽ nên một viễn cảnh tươi sáng về tầm nhìn chiến lược của tập đoàn Bách Thắng, đồng thời hứa hẹn mức lương hấp dẫn. A không quên thêm mắm, dặm muối, khẳng định rằng chỉ trong vài tháng, Đại Hồng có thể kiếm được số tiền mà trước đây phải chật vật nhiều năm mới có thể tích lũy được. Mất phương hướng và bị mê hoặc bởi những lời hứa hẹn ngọt ngào, Đại Hồng quyết định đánh cược tất cả để đổi đời. Cùng với hơn 10 người đồng hương, anh vượt biên trái phép qua những cung đường rừng núi hiểm trở, lẩn tránh các trạm kiểm soát biên phòng để đến Cô Cang dưới sự dẫn dắt của A. Nhưng giấc mộng đổi đời nhanh chóng vỡ tan ngay khi họ đặt chân đến Cô Cang. Đại Hồng và những người đi cùng lập tức bị A giao nộp cho một nhóm lính vũ trang. Không một lời giải thích, họ bị lùa lên xe và chở thẳng đến khu công nghệ Thương Thánh, một trong những khu lừa đảo nằm dưới sự kiểm soát của gia tộc họ Bạch. Khu công nghệ Thương Thánh được bao quanh bởi hàng rào thép gai và có lính canh vũ trang giám sát 24/7, thực chất là một nhà tù trá hình. Ngay khi bước vào, Đại Hồng và những người khác bị áp giải vào một tòa nhà văn phòng. Mỗi người được phát một tập tài liệu dày cộp, bên trong là những kịch bản lừa đảo đã được soạn sẵn. Một người đàn ông lạnh lùng tuyên bố: "Đây là công việc của các người, bắt đầu làm việc ngay lập tức. Ai dám nghỉ sẽ bị phạt 500 tệ. Nếu không muốn làm, hãy bảo gia đình nộp 200.000 tệ tiền chuộc." Để thị uy và trấn áp những nhân viên mới, Đại Hồng cùng những người khác bị dẫn xuống tầng 1, khu vực trừng phạt. Cảnh tượng trước mắt khiến họ kinh hoàng. Bể nước, dùi cui điện, roi da, gậy gộc.
mọi công cụ đều được bày ra một cách rợn người. Trái ngược với không khí chết chóc dưới tầng hầm, tầng 2 là nơi hoạt động của những công nhân lừa đảo. Hơn 100 người đàn ông chen chúc trong những căn phòng chật hẹp, cắm cúi vào máy tính và điện thoại để thực hiện các cuộc gọi lừa đảo xuyên biên giới. Nhiều người mang trên mình những vết thương chằng chịt, một số bị còng tay vào bàn làm việc. Đại Hồng sau này mới biết rằng, bên cạnh số ít người tự nguyện làm việc tại đây, đa số đều là những nạn nhân như anh, bị lừa gạt đến cô Cang rồi cưỡng ép lao động. Họ phải làm việc với cường độ khắc nghiệt, nếu không đạt chỉ tiêu sẽ bị bán sang các khu khác hoặc tệ hơn, bị đưa xuống tầng hầm trừng phạt. Đối với những kẻ bất tuân hoặc có ý định bỏ trốn, cái chết là hình phạt duy nhất. Thậm chí nếu gia đình không thể trả tiền chuộc, nạn nhân sẽ bị ép ký vào giấy hiến tạng, trở thành nguồn cung cấp nội tạng sống cho ngành công nghiệp ghép tạng phi pháp. Giữa địa ngục trần gian này, Đại Hồng là người duy nhất trong nhóm may mắn trốn thoát. Trong một cuộc phỏng vấn sau này, anh đồng ý chia sẻ những gì đã trải qua tại cô Cang, nhưng từ chối tiết lộ chi tiết về cuộc đào tẩu ngoạn mục của mình vì lo sợ sự trả thù tàn bạo của các băng nhóm tội phạm. Bên cạnh Bạch Anh Lan, một nhân vật then chốt khác trong tứ đại mỹ nhân cô Cang là Vệ Dung, con gái của Ngụy Triều Nhân, nhân vật quyền lực thứ hai tại cô Cang sau sự kiện 88. Nếu như Bạch Sở Thành nắm giữ quyền lực tối cao, thì Ngụy Triều Nhân lại kiểm soát lực lượng biên phòng cô Cang, đơn vị vũ trang duy nhất trong tứ đại gia tộc được chính phủ Myanmar công nhận. Sự khác biệt này không phải ngẫu nhiên. Các gia tộc khác chỉ sở hữu lực lượng dân quân tự vệ, những nhóm lính đánh thuê không chính thức. Trong khi đó, lực lượng biên phòng của Ngụy Triều Nhân lại là một phần của quân đội Myanmar, được chính quyền trung ương hậu thuẫn. Đây là một phần trong chiến lược chia để trị của chính phủ nhằm kiềm chế quyền lực của Bạch Sở Thành, tránh để ông ta độc chiếm cô Cang. Vệ Dung được nhiều người nhận xét là còn xinh đẹp hơn cả Bạch Anh Lan, cùng với Bạch Anh Lan tạo thành cặp bài trùng song kiều của cô Cang. Nếu như Bạch Anh Lan xây dựng hình ảnh một trí thức uyên bác, thì Vệ Dung lại theo đuổi phong cách sang trọng quý phái. Cô ta liên tục xuất hiện trên mạng xã hội, phô trương cuộc sống xa hoa với những bộ trang sức đắt đỏ, đồng thời tích cực quảng bá tập đoàn Henry của gia đình. Dưới vỏ bọc là một doanh nghiệp phát triển nhanh chóng, tập đoàn Henry thực chất chỉ là một công cụ chiêu dụ người nhẹ dạ cả tin. Vệ Dung tô vẽ những viễn cảnh đổi đời nhanh chóng, đánh vào lòng tham và ảo tưởng của những kẻ khao khát giàu sang. Vệ Dung đặc biệt chú trọng vào quảng cáo trực tuyến. Cô ta dẫn dắt một đội ngũ hùng hậu gồm các hot girl, hot boy, những thanh niên trẻ trung ưa nhìn, được đào tạo bài bản về ca hát và nhảy múa. Những gương mặt đại diện này liên tục sản xuất video, livestream, biến cô Cang thành một miền đất hứa. Theo lời quảng cáo, tập đoàn Henry sẵn sàng trả lương hàng chục nghìn tệ mỗi tháng. Chiêu trò này đánh trúng tâm lý của nhiều thanh niên trẻ tuổi, những người mơ về cuộc sống xa hoa bên cạnh đại gia hoặc tìm kiếm cơ hội đổi đời nhanh chóng. Nhưng ngay khi đặt chân đến cô Cang, giấc mộng hào nhoáng ấy lập tức tan thành mây khói. Họ nhận ra rằng mình đã lên nhầm thuyền, rơi vào một địa ngục trần gian không lối thoát. Việc tuyển dụng tại tập đoàn Henry không phải là không có, nhưng thực chất chỉ dành cho những công việc lao động chân tay nặng nhọc như dọn dẹp, phục vụ với mức lương rẻ mạt, chỉ đủ sống qua ngày. Những cô gái có nhan sắc sẽ bị ép làm việc trong các nhà thổ do Henry quản lý hoặc biến thành công cụ câu dẫn, tiếp tục tham gia vào các hoạt động lừa đảo dưới danh nghĩa hot girl hay là hot boy. Số phận của những chàng trai nhẹ dạ cả tin cũng không khá hơn. Những kẻ mang theo tiền sẽ bị dụ dỗ vào sòng bạc và vặt sạch túi. Sau đó họ bị ép buộc làm việc trong các trang trại lừa đảo, đối mặt với những chỉ tiêu khắt khe. Nếu không đạt yêu cầu, họ sẽ bị bán cho các tổ chức tội phạm khác, hoặc tệ hơn, bị đưa đến khu lấy nội tạng. Sự tàn bạo của Vệ Dung và Bạch Anh Lan trong các hoạt động phi pháp này khiến họ bị gán cho biệt danh cặp đôi cướp nội tạng khét tiếng nhất miền Bắc Myanmar. Hoạt động kinh doanh nội tạng bất hợp pháp tại Myanmar càng trở nên đáng ngờ khi đối chiếu với các số liệu thống kê về ngành ghép tạng của nước này. Theo Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ, ngành ghép tạng ở Myanmar phát triển khá muộn. Trước năm 2010, cả nước chỉ có duy nhất một bệnh viện được cấp phép thực hiện ghép tạng, với số ca rất hạn chế. Tuy nhiên, từ năm 2010, số ca ghép tạng bất ngờ tăng vọt. Số bệnh viện được cấp phép ghép tạng tăng lên 9, với hàng trăm ca ghép mỗi năm, bao gồm nhiều loại hình ghép phức tạp như ghép giác mạc, ghép gan, ghép thận. Điều đáng nói là Myanmar là một quốc gia Phật giáo, nơi văn hóa hiến tạng gần như không tồn tại. Dữ liệu từ 9 bệnh viện được cấp phép cho thấy, từ năm 2010 đến năm 2021, có tổng cộng 56 ca ghép gan được thực hiện. Trong số đó, chỉ có 2 ca được ghi nhận là sử dụng nội tạng từ người hiến tạng đã qua đời. 54 ca còn lại đều sử dụng nội tạng từ những người hiến tạng vô danh
không có quan hệ huyết thống với người nhận. Ghép tạng là một quy trình cực kỳ phức tạp, trong đó một yếu tố mang tính quyết định là sự tương thích mô giữa người cho và người nhận. Kháng nguyên bạch cầu người HLA đóng vai trò then chốt trong việc nhận diện bản thân và ngoại lai của hệ miễn dịch. Nói một cách đơn giản, nếu HLA của người cho và người nhận không tương thích, cơ thể người nhận sẽ đào thải nội tạng, khiến ca ghép thất bại. Tỷ lệ tương thích HLA càng cao khi người cho và người nhận có quan hệ huyết thống gần gũi. Ví dụ, tỷ lệ tương thích giữa cha mẹ và con gái gần như tuyệt đối 100%. Tỷ lệ này giảm xuống còn 25% giữa anh chị em ruột. Đối với những người không có quan hệ huyết thống, tỷ lệ tương thích chỉ khoảng 1% hoặc thấp hơn. Vậy câu hỏi đặt ra là tỷ lệ tương thích HLA thấp như vậy, làm thế nào mà Myanmar có thể thực hiện hàng trăm ca ghép tạng mỗi năm, chủ yếu từ những người hiến tặng không rõ danh tính? Phải chăng đằng sau những con số khô khan này là một sự thật kinh hoàng rằng có một lượng lớn người đang biến mất một cách bí ẩn để trở thành nguồn cung cấp nội tạng bất hợp pháp? Bên cạnh Bạch Anh Lan và Vệ Dung, một nhân vật tai tiếng khác trong thế giới ngầm miền Bắc Myanmar là Chu Hiền Mai. Sở hữu vẻ đẹp quyến rũ, nhưng trái ngược với cái tên mang dáng dấp tiên nữ, Chu Hiền Mai lại là một ác nữ khét tiếng. Không giống như Bạch Anh Lan và Vệ Dung, Chu Hiền Mai không xuất thân từ tứ đại gia tộc Cô Cang mà là người Trung Quốc đến từ tỉnh Vân Nam. Khởi đầu là một hot girl mạng, Chu Hiền Mai có cú đổi đời ngoạn mục sau khi kết hôn với Bao Chun Long, con trai của một thủ lĩnh quân Việt tại Wa State, Myanmar. Tuy nhiên, thành công của cô ta không phải nhờ tài năng hay may mắn, mà được xây dựng trên nỗi đau và sự tuyệt vọng của vô số nạn nhân. Wa State nằm ở phía nam Cô Cang, là một khu tự trị khác của Myanmar do Bao Yiu Siang, một trong những thủ lĩnh quân Việt quyền lực nhất nước này, kiểm soát. Bao Yiu Siang cai trị vùng lãnh thổ rộng khoảng 30.000 km2 với lực lượng vũ trang lên đến 30.000 quân chính quy, được xem là đội quân mạnh nhất tại Myanmar hiện nay. Được mệnh danh là ông vua của Wa State, Bao Yiu Siang không chỉ bảo kê cho các hoạt động lừa đảo, mà còn giao cho cháu trai Bao Chun Long, chồng của Chu Hiền Mai, toàn quyền quản lý các khu lừa đảo. Nhờ sự hậu thuẫn mạnh mẽ từ gia tộc nhà chồng, Chu Hiền Mai nhanh chóng vươn lên thành bà trùm của hoạt động lừa đảo tại Wa State. Chu Hiền Mai tận dụng triệt để hình ảnh hot girl giàu có của mình trên mạng xã hội. Cô ta thường xuyên livestream khoe khoang cuộc sống xa hoa, từ những chiếc nhẫn kim cương khổng lồ, vòng cổ ngọc bích sang chảnh, đến bộ sưu tập túi xách, xe hơi và biệt thự đắt đỏ. Không chỉ khoe khoang vật chất, Chu Hiền Mai còn tô vẽ một cuộc hôn nhân viên mãn, gieo rắc ảo tưởng về giấc mộng đổi đời, rằng chỉ cần lấy chồng giàu sang là có thể sống như bà hoàng. Những hình ảnh hào nhoáng và lời lẽ đường mật này đã góp phần tạo nên một trào lưu mới trên mạng xã hội Trung Quốc, ngôn tình Myanmar, khiến nhiều cô gái trẻ mơ về cuộc sống xa hoa, quyền lực bên cạnh các đại gia Myanmar. Nhân vật cuối cùng trong tứ đại yêu nữ là Minh Jen Jen, cháu gái của Minh Xuê Trang. Dù không sở hữu nhan sắc nổi bật như ba người còn lại, nhưng sự tàn nhẫn, độc ác và mưu mô xảo quyệt của Minh Jen Jen đã giúp cô ta giành được một vị trí quan trọng trong thế giới ngầm Cô Cang. Mặc dù gia tộc họ Minh không nằm trong tứ đại gia tộc cầm quyền, nhưng Minh Xuê Trang lại là ông trùm đứng đầu trong lĩnh vực lừa đảo tại Cô Cang. Chính gia tộc này đã gieo rắc mầm mống tội ác, biến Cô Cang thành một trung tâm lừa đảo xuyên biên giới. Minh Jen Jen, dù mới ngoài 20 tuổi, đã bộc lộ tài năng lãnh đạo và sự tàn nhẫn vượt xa người thường. Dưới sự điều hành của cô ta, quy mô hoạt động lừa đảo của gia tộc họ Minh tăng lên gấp đôi, đưa Minh Jen Jen lên vị trí đệ nhất ác nữ trong tứ đại yêu nữ. Năm 2021, sau khi Minh Wei An, cháu đích tôn của gia tộc họ Minh, gặp tai nạn ngựa và rơi vào hôn mê sâu, Minh Jen Jen khi đó vừa tốt nghiệp một trường đại học danh tiếng tại Thượng Hải, lập tức được triệu hồi về Cô Cang để tiếp quản gia nghiệp. Cô ta được giao quản lý khu Golongsan, một trong những trung tâm lừa đảo lớn nhất khu vực. Không chỉ nhắm vào nạn nhân châu Á, Minh Jen Jen còn mở rộng mạng lưới lừa đảo sang cả người nước ngoài, biến Cô Cang thành một điểm nóng toàn cầu về tội phạm mạng. Tội ác của cô ta lên đến đỉnh điểm khi ra lệnh thảm sát 4 cảnh sát chìm Trung Quốc trong vụ án mật danh 1020. Tuy nhiên, ác nữ này cuối cùng cũng phải trả giá. Vào cuối tháng 11, Minh Jen Jen bị bắt giữ, trở thành yêu nữ duy nhất trong tứ đại yêu nữ xa lưới pháp luật. Bạch Anh Lan, Vệ Dung, Chu Hiền Mai và Minh Jen Jen, tứ đại yêu nữ của miền Bắc Myanmar. 4 người phụ nữ mang vẻ ngoài xinh đẹp quyến rũ, nhưng ẩn sau đó là sự tàn độc và máu lạnh. Chúng đã lợi dụng nhan sắc và sự xảo trá để lừa gạt, bóc lột, đẩy hàng ngàn người vào cảnh khốn cùng, biến Cô Cang thành một địa ngục trần gian. Câu chuyện của họ là một lời cảnh tỉnh cho những kẻ trọng hình thức, dễ dàng bị mê hoặc bởi vẻ ngoài hào nhoáng mà quên đi những nguy hiểm tiềm ẩn bên trong,
sự sa lưới của Minh Chen Chen chỉ là bước khởi đầu. Cuộc chiến chống lại tội ác ở miền Bắc Myanmar vẫn còn dài và đầy gian nan. Câu hỏi lớn nhất lúc này là khi nào những ác nữ còn lại sẽ bị đưa ra trước công lý. Cho đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa có thông tin chính thức nào về tung tích của 3 người này. Sau cuộc tấn công của Liên minh quân vào Cô Cang hồi tháng 10, các băng nhóm lừa đảo từ lớn đến nhỏ đã bắt đầu rút lui khỏi khu vực. Tứ đại gia tộc cũng tản cư, phân tán lực lượng để tránh sự truy quét từ chính quyền. Quân đội chính phủ Myanmar đã bắt giữ khoảng 30.000 nghi phạm liên quan đến hoạt động lừa đảo tại khu vực biên giới Trung Quốc-Myanmar và một số đối tượng đã bị dẫn độ về Trung Quốc. Tuy nhiên, trong số những người bị bắt, chưa có bất kỳ